Ladies and gentlemen, welcome to the online conference. Ladies and gentlemen, distinguished guests. Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tăng cường tìm kiếm các cơ hội kinh doanh xuất khẩu, sản phẩm công nghiệp hỗ trợ sang thị trường Thổ Nhĩ Kỳ, Cục Xúc tiến Thương mại phối hợp với Thương vụ Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ tổ chức chương trình Hội nghị Giao Thương Sản phẩm Công nghiệp hỗ trợ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ 2021. To support Vietnamese businesses to enhance their businesses and export their products to Turkey, and in order to support the two countries to develop the business, VIETRADE, in cooperation with Trade Office in Turkey, to organize this Vietnam-Turkey B2B matching webinar on products for supporting industry 2021 today. Đến dự hội nghị ngày hôm nay, về phía Việt Nam, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu ông Lê Phú Cường, tham tán thương mại Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ. And joining the conference today, I would like to introduce Mr. Lê Phú Cường, Commercial Consular, Vietnam Trade Office in Turkey. Bà Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó Giám đốc Trung tâm Hỗ trợ xuất khẩu, Cục Xúc tiến Thương mại. Madam Nguyễn Thị Thu Thủy, Vice Director, Export Promotion Center. Và đại diện của vụ thị trường châu Á, châu Phi, Bộ Công Thương. And representatives of agencies of trade of Asia and Africa under the Ministries of Trade and Industry. Về phía Thổ Nhĩ Kỳ, ban tổ chức trân trọng giới thiệu ông Hakan Kozan, Giám đốc mua hàng Tổng công ty Arçelik thuộc tập đoàn QUİC Holding, Thổ Nhĩ Kỳ. From Turkey, I would like to introduce Mr. Hakan Kozan, Purchasing Director of Arçelik Corporation. Ông Omer Gorkov, quản lý cấp cao mua hàng của Tổng công ty Arçelik thuộc tập đoàn QUİC Holding, Thổ Nhĩ Kỳ. Mr. Omer, Senior Director of Global Purchasing of QUİC Holding. Và các ông bà là quản lý cấp cao mua hàng của Tổng công ty Arçelik thuộc tập đoàn QUİC Holding. And also joining the conference today, there are senior managers, senior directors of Arçelik Corporation under the QUİC Holding Corporation. Cùng đại diện các doanh nghiệp Việt Nam, Thổ Nhĩ Kỳ có mặt tại hội nghị trực tuyến ngày hôm nay. And we also welcome representatives of Vietnamese businesses and Turkish businesses joining the conference today. Sau đây, bà Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó Giám đốc Trung tâm Hỗ trợ xuất khẩu, Cục Xúc tiến Thương mại sẽ có bài phát biểu chào mừng. Trân trọng. Now I would like to invite Madam Thu Thủy, Vice Director of Export Promotion Center, to give an opening speech. Kính thưa ông Lê Phú Cường, tham tán thương mại, Thương vụ Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ. Dear Mr. Lê Phú Cường, Commercial Consular, Vietnam Trade Office to Turkey. Thưa các ông bà là quản lý cao cấp mua hàng toàn cầu của công ty Arçelik, tập đoàn QUİC Holding, Thổ Nhĩ Kỳ. Dear Senior Managers, Directors of Global Purchasing of Arçelik under QUİC Holding. Thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý. Dear ladies and gentlemen, distinguished guests. Lời đầu tiên, tôi xin nhiệt liệt chào mừng các quý vị đại biểu, các vị khách quý, đại diện các doanh nghiệp Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ tham dự Hội nghị Giao thương trực tuyến Sản phẩm Công nghiệp hỗ trợ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ 2021 ngày hôm nay. First of all, I would like to welcome delegates, distinguished guests, and representatives of Vietnamese and Turkish businesses to the Vietnam-Turkey Online Trade Conference on Supporting Industrial Products 2021 today. Nhân đây tôi xin đặc biệt cảm ơn Thương vụ Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và công ty Arçelik, tập đoàn QUİC Holding Thổ Nhĩ Kỳ đã cùng phối hợp với Cục Xúc tiến Thương mại tổ chức sự kiện thiết thực hữu ích này cho các doanh nghiệp sản xuất cung ứng các sản phẩm trong nhóm hàng công nghiệp hỗ trợ Việt Nam để gặp gỡ giao thương với phía các doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ trong bối cảnh dịch Covid-19 đang tiếp tục diễn biến phức tạp, gây cản trở đáng kể cho hoạt động giao thương trực tiếp của các doanh nghiệp.
Especially, I would like to thank the Vietnam Trade Office in Turkey and ASLIC Company and the QUİC Holding Group Turkey for cooperation with VIETRADE to organize this practical and useful event for businesses, manufacturers, and suppliers of products in the Vietnamese supporting industrial goods to meet and trade with Turkish enterprises in the context that the COVID-19 pandemic is continuing in order to develop business transaction and promote direct trade of businesses of both countries. Thưa quý vị, hiện nay dù trong bối cảnh thương mại toàn cầu tiếp tục ảm đạm vì dịch COVID-19, kinh tế Việt Nam vẫn thể hiện những nỗ lực phục hồi và có sức bật tương đối tốt, đưa Việt Nam trở thành một trong số ít nước trên thế giới tiếp tục đảm bảo tăng trưởng dương. And currently, although the global trade continue to be on a downturn due to the COVID-19 pandemic, Vietnam's economy still shows recovery and be resilient, making Vietnam one of the few countries around the world continue to ensure positive growth. Theo số liệu của Tổng cục Thống kê Việt Nam, tổng sản phẩm trong nước GDP quý 1 năm 2021 ước tính tăng 4,48% so với cùng kỳ năm trước, cao hơn tốc độ tăng 3,68% của quý 1 năm 2020. Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa quý 1 năm 2021 ước tính đạt trên 152 tỷ đô, tăng 24,1% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt trên 77 tỷ đô, tăng 22%, nhập khẩu hàng hóa đạt trên 75 tỷ đô, tăng 26,3%. According to the General Statistics Office of Vietnam, the gross domestic product in the first quarter of 2021 was estimated to increase 4.48% over the same period of last year, higher than the growth rate of 3.68% in the first quarter of 2020. And total export turnover in the first quarter of 2021 was estimated at 152 billion US dollar and up to 24% over the same period of last year, of which exports reached around 77 billion and up to 20%, and import reached 75 billion US dollar, up 26%. Kết quả trên cho thấy sự chỉ đạo điều hành quyết liệt kịp thời của chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và sự nỗ lực của các cấp, các ngành, người dân và doanh nghiệp Việt Nam để tiếp tục thực hiện hiệu quả mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế. And the above results show the drastic and timely direction and administration of the government of Vietnam, the Prime Minister, and the efforts of all levels, sectors, people, and businesses to continue effectively implementing the dual goal of both prevention of pandemics and developing the economy. Việt Nam có thế mạnh là một nền kinh tế năng động, tăng trưởng nhanh tại châu Á, không chỉ căn cứ trên cái số liệu của quý 1 đầu năm nay mà còn cả trong nhiều năm gần đây. Quy mô dân số và lực lượng lao động sẽ tiếp tục tăng với mức tiền công cạnh tranh so với các nước khác như Trung Quốc, Malaysia và Thái Lan. Điểm thuận lợi là Việt Nam đã tích cực nỗ lực hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng thông qua việc tham gia vào các thỏa thuận thương mại tự do và đã từng bước đa dạng hóa thị trường cũng như sản phẩm xuất khẩu. Vietnam has the strength of being a dynamic economy with rapid growth in Asia in recent years, and the size of the population and workforce will continue to increase with competitive wages compared to other countries like China, Malaysia, and Thailand. The advantage is that Vietnam has actively made efforts to deepen international economic integration through participating in free trade agreements and has gradually diversified markets as well as exporting products. Thưa quý vị, Việt Nam ngày nay đang dần trở thành công xưởng của thế giới và là một mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Đối với các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ với lợi thế có nguồn nhân công khéo léo, tay nghề cao, giá cả hợp lý và công nghệ hiện đại, Việt Nam có thể đáp ứng được những yêu cầu khắt khe về chất lượng, sự chính xác, hiện đại trong công nghệ và tiến độ giao hàng ngay cả với những đơn hàng lớn. Ladies and gentlemen, today Vietnam is gradually becoming the world factory and an important link in the global supply chain for supporting industry products with the advantage of skillful labor, high skill, reasonable price, and modern technology.
Vietnam can meet strict quality requirements, accuracy, and modern technology, and delivery schedule, even on large orders. Một vài năm gần đây, kinh tế Việt Nam tiếp tục chứng kiến những sự thay đổi lớn trong cơ cấu xuất khẩu. Từ một đất nước với những sản phẩm xuất khẩu chủ lực là nông sản, các mặt hàng thâm dụng lao động lớn, Việt Nam đang dần có những sản phẩm xuất khẩu mang tính công nghệ cao hơn với giá trị gia tăng cao, ví dụ như các sản phẩm cơ khí chính xác, các sản phẩm điện tử và linh kiện điện tử. In recent years, the Vietnamese economy has continued to witness major changes in the export structure from a country with major export products of agricultural products and labor-intensive commodities. Vietnam is gradually having higher attached export products with high added value. For example, precision mechanical products, electronic products, and components. Với kinh nghiệm làm việc và hợp tác cùng các công ty tập đoàn lớn hàng đầu thế giới đến từ Hoa Kỳ, châu Âu, Nhật, Hàn Quốc, tôi tin tưởng rằng các doanh nghiệp Việt Nam hoàn toàn đủ khả năng và tiềm năng để tham gia vào chuỗi cung ứng của các công ty tập đoàn của Thổ Nhĩ Kỳ, đặc biệt là tổng công ty Arçelik thuộc QUİC Holding. So with the experience of working and cooperating with leading companies and corporations from the United States, Europe, Japan, Korea, I believe that Vietnamese businesses are fully capable and potential to participate in the supply chain of Turkish companies and corporations, especially the Arçelik Corporation and the QUİC Holding. Xin chúc các doanh nghiệp giao thương ngày hôm nay với các cái doanh nghiệp của Thổ Nhĩ Kỳ đạt được hiệu quả để các bên có thể tiến tới các hợp đồng hợp tác lâu dài và bền vững. We wish enterprises of both countries effective business matching so that we can progress to long-term and sustainable cooperation contracts. Cục xúc tiến thương mại Bộ Công Thương Việt Nam luôn đồng hành tích cực hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ gắn kết giao thương vì sự phát triển quan hệ kinh tế thương mại tốt đẹp giữa hai nước. The Department of Trade Promotion and the Ministries of Industry and Trade of Vietnam always accompanies and actively supports Vietnamese and Turkish businesses to connect with trade for the development of good economic and trade relations between the two countries. Chúc các quý vị sức khỏe và thành công, an toàn vượt qua đại dịch. Xin trân trọng cảm ơn. I wish you all good health, success and safety through the pandemic. Thank you very much. Xin trân trọng cảm ơn bà Nguyễn Thị Thu Thủy. Tiếp theo, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Lê Phú Cường, tham tán thương mại Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ có bài trình bày giới thiệu về triển vọng thị trường trong ngành công nghiệp điện tử ở Thổ Nhĩ Kỳ. Xin So thank you, Madam T, for the opening speech. And now I would like to invite Mr. Lê Phú Cường, Trade Consulate of Vietnam in Turkey, to deliver a speech about the prospects of the electronics industry of Turkey. So please, Mr. Lê Phú Cường. Yeah. Good morning, everyone. I just would like to introduce briefly about Turkey and Turkey electronic industry. It's going to be, I will try to be very short because you should save more time to understand about QUÍC Group and Arçelik Beko and also the demand in supplies from Vietnam. So I'd like to share my previous presentation. Có lẽ là để dành thời gian cho những cái phần trình bày kế tiếp của công ty Arçelik, cho nên là cái bài trình bày của tôi cũng sẽ rất là ngắn gọn, tập trung vào những cái thông tin cụ thể của đất nước Thổ Nhĩ Kỳ. So first, just one. Okay, as you know very well, the political relationship between Vietnam and Turkey has been strengthened recently by the high-ranking visits of top leaders in 2027 and 28, 2028, 17 and 18. Sorry. Như vậy chúng ta cũng đã biết là cái mối quan hệ chính trị song phương giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã được gia tăng rất là mạnh mẽ trong những năm gần đây, đặc biệt là các cái cuộc viếng thăm cấp cao của hai nước
vào các năm 2017, 2018. And Turkey also have a big economy, ranking 13 in terms of real GDP growth up to 2020. Như vậy Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những cái nền kinh tế lớn và đứng thứ 13 trên thế giới. And Turkey has very rapid economic growth and much faster than many other Eastern Europe countries. Và cái nền kinh tế của Thổ Nhĩ Kỳ cũng phát triển rất là nhanh, phát triển nhanh so với các cái quốc gia Đông Âu khác. Turkey also is the big consuming market with about 80 million people, and majority of them are young consumers. Và cái đối với cái đối tượng người tiêu dùng thì đây cũng là một thị trường tiêu dùng rất là lớn và với trên 83 triệu dân, và với cái người tiêu dùng đa số là trẻ. Turkey economy has been growing up continuously in the past 20 years with very high speed. However, since 1917, the slowdown was happening. Và mà cái thị trường của Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã phát triển rất là mạnh mẽ trong 20 năm qua, đặc biệt là từ những năm 1970. And the major dynamics of Turkey economic growth is the domestic consumer, the development of private sector, and the foreign investment and exports. Và cái nền kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ như vậy được dẫn dắt bởi cái sức tiêu thụ rất là lớn từ thị trường nội địa và khu vực tư nhân rất là năng động, và các cái hoạt động đầu tư và các cái hoạt động xuất khẩu. And however, in the last decade, export import Turkey just grows modestly. Tuy nhiên là cái ngoại thương của Thổ Nhĩ Kỳ trong cái thập kỷ qua thì cũng có một cái mức thâm hụt đáng kể. These are the major export and import product, and maybe the VIETRADE will share with you this slide later. Và đây là một số các cái sản phẩm mà những cái thế mạnh về xuất nhập khẩu của Thổ Nhĩ Kỳ mà tôi nghĩ là VIETRADE sẽ chia sẻ với các doanh nghiệp sau. So, Vietnam is also the big trading partner of Turkey among ASEAN countries. Việt Nam cũng là một trong những cái đối tác kinh doanh của Thổ Nhĩ Kỳ trong số các quốc gia châu Á. And the export from Turkey to Vietnam also increased rapidly in the past decades. Và trong cái thập kỷ qua thì xuất khẩu của Thổ Nhĩ Kỳ vào Việt Nam cũng gia tăng rất là mạnh mẽ. And when we see the export from Vietnam to Turkey, the majority of our export will be the electronics product, including the mobile phones and computers and related products. Và đây là cái đồ thị của các cái sản phẩm mà Việt Nam xuất khẩu vào Thổ Nhĩ Kỳ. Ví dụ như quý vị thấy đó là những cái mặt hàng dẫn đầu như là điện thoại di động, linh kiện, này, máy tính, sơ và các loại đã có cái trong cái biểu đồ rất là chi tiết đấy. So we can see that the majority of our export to Turkey is the electronics. Như vậy chủ yếu phần lớn vẫn là các cái sản phẩm điện tử. However, these products are produced by foreign invested company in Vietnam. Và các cái sản phẩm này là do các cái công ty nước ngoài đầu tư vào Việt Nam sản xuất ra. Okay, let me go more details about the electronics industry. Và bây giờ thì tôi giới thiệu chi tiết về cái ngành điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ. I've been trying a lot to find update data about
Turkey's electronics industry. However, I just have one report made by Ministry of Trade of Turkey in 2017. However, this information and data has still valid for us, for our enterprises. Mặc dù là bản thân tôi cũng có những cái nỗ lực để mà tìm kiếm các thông tin để mà cập nhật những cái thông tin, nhưng là đây là những cái thông tin mà mới nhất mà chúng tôi có được, đó là vào năm 2017. So, Turkey electronics industry has been developed since the second half of 80th of last century. Như vậy là cái ngành điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ là bắt đầu phát triển rất là nhanh vào nửa cái thập niên những năm 80 đấy. And most of Turkish companies started operation through the foreign license agreements from the leading countries in electronics like Netherlands, Germany, and Japan, and others. Và hầu hết các cái công ty Thổ Nhĩ Kỳ mà khởi sự các hoạt động là thông qua các cái hợp đồng về đầu tư hải ngoại đó, mà các cái nơi cấp phép đó là những cái quốc gia như là Hà Lan, Đức, Nhật Bản hoặc Hoa Kỳ chẳng hạn. And so far, the sector has become a major industry in Turkey and contribute a lot for export of Turkey. Và cái ngành điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ này đã đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong việc tạo ra các cái nguồn doanh thu để xuất khẩu. And so one of the factor that to be noted that is the CE mark. The obligation to affix the CE mark to product begin in Turkey market since 2002. Và cái việc mà dán các cái nhãn CE này vào các cái sản phẩm như vậy là cũng đã thực hiện ở các thị trường nội địa là từ những năm 2002 là đã làm rồi. In general, Turkey is trying to familiarize the standards and with the European Union. So simply we can understand that the standard applied in Europe also valuable for Turkey. Như vậy là bên Thổ Nhĩ Kỳ như vậy là có những cái nỗ lực làm sao mà các cái tiêu chuẩn của họ là phải hòa hợp với cái tiêu chuẩn của châu Âu, cho nên hầu hết các cái tiêu chuẩn của châu Âu như vậy là này đã được áp dụng ở Thổ Nhĩ Kỳ. And so let me go further to data showing the export of Turkey. The electronics industry of Turkey. Bây giờ là các cái số liệu liên quan đến xuất khẩu các sản phẩm điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ. In 2017, Turkey's electronic industry has been exported to almost 200 countries with very many type of products. Như vậy là năm 2017 thì các cái sản phẩm điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ đã xuất sang ra thế giới là trên 200 các quốc gia, và đây là một số các mặt hàng. And export value is about 10 million US dollar. Và cái doanh số như vậy là đến 10 tỷ đô la. With many all kind of product range. Như vậy là các cái sản phẩm này là đa dạng, rất là nhiều các cái loại khác nhau như trên một cái bản đồ. Also, Turkey import a huge value of electronic products. It's up to 27 billion US dollar. Giá trị xuất khẩu của các sản phẩm điện tử là trên 27 tỷ đô la. And you can see in this table, interestingly, the Vietnam ranking is third of the biggest exporter of electronics product to Turkey. Và trên cái bảng thống kê theo từng quốc gia, theo từng năm thì Việt Nam quý vị thấy là đứng thứ 3 đó, sau Trung Quốc và Đức. However, these data mainly cover the mobile phones and electronics products. Nhưng là cái số liệu ở đây thì chủ yếu là tập trung vào các cái sản phẩm điện tử và các cái điện thoại di động. And mainly produced by foreign invested company in Vietnam like Samsung, Canon, LG and others. Và chủ yếu là do các công ty đầu tư nước ngoài sản xuất như là Samsung hay là LG hay là Canon rồi này nọ.
As far as I know, only small quantity of mobile phones produced by Vietnamese company has been exported to Turkey. Vậy chỉ có một số nhỏ các cái thiết bị điện thoại di động mà do các công ty Việt Nam mình trực tiếp sản xuất là được xuất khẩu qua Thổ Nhĩ Kỳ. So, on this opportunity, this webinar, I would like to encourage the Vietnamese company try to export more to Turkey. Cho nên là nhân cái hội nghị giao thương ngày hôm nay thì tôi cũng khuyến khích các cái doanh nghiệp Việt Nam mình cần phải tăng cường xuất khẩu nhiều hơn vào cái thị trường Thổ Nhĩ Kỳ. Both finished product and also semi-finished product. Ngay cả các thành phẩm hay là bán thành phẩm đều được. Because in Turkey we have a number of big electronics producer which also need raw material and semi product. Bởi vì ở Thổ Nhĩ Kỳ thì nó có những cái doanh nghiệp điện tử, người ta vẫn cần những cái vật liệu hay là những cái bán thành phẩm để người ta mua về người ta lắp ráp. And actually, under QUÄC Group is the biggest electronics producer in Turkey. Và các cái doanh nghiệp mà thuộc cái tập đoàn QUÄC cũng là một trong những cái doanh nghiệp lớn ở Thổ Nhĩ Kỳ. And so I hope by this opportunity, Vietnamese company will take this chance to become a partner in supplying semi-product and other raw material to Architect Beko. Cho nên nhân cơ hội này thì tôi cũng khuyến khích các cái doanh nghiệp Việt Nam mình mà mạnh dạn trở thành những cái đối tác của công ty Architect để mà có thể chúng ta xuất khẩu các cái nguyên vật liệu, các cái bán thành phẩm cho những cái công ty này. So now I would like to give the floor to Architect to introduce about the demand and also the company. And thank you very much for your attention. And và bây giờ thì tôi question you can contact me freely through our VIETRADE or to our trade office directly. Và bây giờ thì tôi xin dành thời gian cho đối tác Architect có thể trình bày thêm. Và trong trường hợp quý vị có những cái câu hỏi, những cái thắc mắc gì thì quý vị cũng có thể mạnh dạn liên lạc với chúng tôi qua cái phòng thương mại của chúng tôi hoặc là qua cái đầu cầu của VIETRADE ở Việt Nam. Xin trân trọng cảm ơn ông Lê Phú Cường. Tiếp theo chương trình, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Hazan Khozan, giám đốc mua hàng của tập đoàn Architect, giới thiệu về tập đoàn và những nhu cầu nhập khẩu từ Việt Nam. Thank you, Mr. Lê Phú Cường, for the very comprehensive presentation. And now I would like to invite Mr. Hakan Khozan, Director of Procurement of Architect, to present the topic about the needs of the import of supporting products for Turkey. Hi. I think you will translate. I have to wait for translation. I will speak slowly. Am I right? Yes. Thank you for your understanding. Yeah. Okay. So I can start. Dear Deputy General Director of VIETRADE, dear Counselor of Vietnam Trade Office in Turkey, dear distinguished guests and business partners, I'm delighted to greet you on the behalf of Architect Management today. Kính thưa ông Lê Phú Cường, thăm tán thương mại của Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ, và kính thưa bà Nguyễn Thu Thủy, Phó Giám đốc Trung tâm hỗ trợ xuất khẩu, và kính thưa tất cả các vị khách quý, các đại diện của doanh nghiệp và của hai bên. I would like to thank all of you for making time and attending this special event. I do believe that it will strengthen our communication and cooperation in the following years. Và chúng tôi cũng xin cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian cho cái buổi hội thảo trực tuyến này, và hy vọng rằng là những cái giao thương, những kết nối ngày hôm nay cũng sẽ phát triển tốt đẹp trong những cái năm kế tiếp. And at the same time, I see this event as an opportunity to share our current position and our business targets. I wish it will be a fruitful webinar for everybody.
Và đây cũng là cái cơ hội mà để ASEAN có thể chia sẻ những cái thông tin về những cái nhu cầu, những cái mục tiêu, và thông qua đó thì chúng ta có thể có những cái kết nối kinh doanh tốt hơn. I will start with giving some information about Arçelik Global Business. We had a very successful year in 2020. We extended our reach, and we are a leading global player in home appliances industry with 12 brands in 146 countries and 23 manufacturing facilities across the globe. Như vậy thì QUİC Holding là một trong những cái công ty đầu tư hàng đầu của Thổ Nhĩ Kỳ và là một trong những cái tập đoàn về dịch vụ, về các cái sản phẩm công nghiệp rất là lớn, xét về phương diện doanh số, xuất khẩu, rồi các cái khoản thuế phải đóng. Và năm 2020 là một năm mà rất là thành công của cái tập đoàn của chúng tôi. Alongside Turkey, we are the leading player in UK, United Kingdom, Romania, South Africa, Pakistan, and Poland. And also, Beko has been the most successful brand, recording the highest market share gain in Europe over the last 10 years. Và công ty của chúng tôi cũng đã rất là nổi tiếng ở các quốc gia như là Anh Quốc chẳng hạn, ở châu Phi, ở Ba Lan và ở châu Âu. At Arçelik, we implement a determined global growth strategy while strengthening our core business in Europe and Turkey, because Turkey and Europe is our main sales markets as of today. But we have been constantly growing in Asia Pacific countries. Và châu Âu là một trong những cái thị trường mà chúng tôi có những cái chiến lược phát triển, nhưng là châu Á Thái Bình Dương cũng là một trong những cái mục tiêu, một trong những cái thị trường mà chúng tôi nhắm đến cho những cái chiến lược phát triển trong tương lai. Asia Pacific is an extremely important area for us. Not only for sales, also for sourcing. We are willing to establish a trade bridge between Asia Pacific and Turkey to build a reliable, stable foundation for our business. Và như vậy thì không những là chúng tôi coi cái thị trường châu Á Thái Bình Dương là quan trọng, không những là về phương diện là bán hàng, mà còn là một cái nơi mà chúng tôi có thể tìm kiếm các cái nguồn cung cấp để mà phát triển tìm cái nguồn cung ứng nguyên vật liệu cho các cái nhà máy của chúng tôi. I'm sure you all know, just like the historical Silk Road trade from east to west, we like to build a Beko road by taking market leading positions along this route. Và chúng tôi cũng mong muốn làm sao tạo lập được cái vị thế dẫn đầu về thị trường ở châu Á Thái Bình Dương. And I am glad to say that Vietnam has a great role in this strategy, because Vietnam is gradually becoming the world's factory and an important hub in the global supply chain. Và Việt Nam thì hoàn toàn có được những cái lợi thế đáp ứng được những cái chiến lược phát triển của chúng tôi, bởi vì Việt Nam bây giờ thì hội nhập rất là sâu vào nền kinh tế thế giới và trở thành một cái hub, một cái trung tâm cho các cái nhà máy sản xuất trên thế giới. And also, I'm glad to see that Vietnam companies have proved that they are capable of making high technology electronic products, and we see a great opportunity for Vietnam suppliers to Arçelik supply chain. Và chúng tôi cũng nhận thấy là các cái doanh nghiệp Việt Nam bây giờ cũng rất là có năng lực trong việc mà sản xuất các cái sản phẩm công nghệ cao, và cũng có thể là xuất khẩu và hợp tác với chúng tôi để mà sản xuất các cái sản phẩm mà có cái giá trị về hàm lượng công nghệ và giá trị gia tăng cao. By taking this opportunity, I'd like to underline a very important topic now.
Và với những cái thông tin như vậy thì tôi rất là muốn đề cập đến một cái chủ đề quan trọng ngay sau đây. The COVID pandemic has taught us a very important lesson. While sourcing from different countries, we have to be ready for geographical risks. That's why you don't have a luxury to source from one country. You have to source from different countries with different alternatives. Như vậy là với cái bài học từ cái đại dịch Covid-19 này, nó đưa cho chúng ta học được một cái bài học, tức là khi chúng ta tìm kiếm cái nguồn nguyên liệu cung cấp như vậy thì chúng ta không nên phụ thuộc vào một quốc gia, mà chúng ta cần phải có nhiều cái nguồn mua nguyên liệu để mà cung ứng nguyên liệu từ các quốc gia khác nhau để chúng ta bảo đảm cái sự bền vững trong cái chuỗi cung ứng của chúng ta. That's why Vietnam is a very important opportunity, and we see Vietnam as a big partner for the following years for Arçelik Group, not only Arçelik Group, for Koç Holding as well. Như vậy là và chúng tôi thấy rằng Việt Nam có được cái cơ hội này, và chúng tôi mong muốn là Việt Nam khai thác được cái cơ hội này để trở thành một đối tác kinh doanh không những cho Arçelik mà cho các công ty thuộc tập đoàn QUİC của chúng tôi. But at this point, I have to mention that suppliers hold a very significant role. But when I say supplier, actually in Arçelik Group, we don't like the word supplier because we look we name supplier as a long-term partner and solution partner. Như vậy ở đây cái chữ cung ứng ở đây chúng tôi muốn quý vị hiểu rằng đây không những là cái chuyện cung ứng sản phẩm mà trở thành những cái đối tác dài hạn với nhau, làm ăn lâu dài với nhau. We expect from our suppliers, partners to operate in compliance with global principles of quality, environmental management, and work ethic standards. Và chúng tôi mong muốn các cái đối tác là nhà cung ứng của chúng tôi đó phải vận hành theo những cái nguyên lý mang tính chất toàn cầu về chất lượng, về môi trường và các cái chuẩn mực khác. Once again, I'd like to thank VIETRADE and Consulate of Vietnam Trade Office in Turkey for giving us this opportunity. Một lần nữa thì chúng tôi xin cảm ơn Cục Xúc tiến Thương mại VIETRADE, bộ phận thương mại của Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã cho tôi cái cơ hội. Now my colleagues will share some detailed data about who we are and what we are looking for. Thank you very much. Và bây giờ thì đồng nghiệp của chúng tôi sẽ chia sẻ thêm các thông tin về công ty của chúng tôi với các cái số liệu, với các cái mục tiêu cụ thể hơn. Và xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe phần phát biểu của tôi. Xin trân trọng cảm ơn bài phát biểu của ông Hakan Kozan. Sau đây tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông QUİC có bài phát biểu. Xin trân trọng kính mời ông. Thank you, Mr. Hakan Kozan. And now I would like to invite Mr. Ömer Gökuk to give another presentation in detail. Sorry, please turn on your microphone. Mr. Ömer, turn on your mic. I cannot hear you. Okay. Hey. Turn on again. Turn on again. You turn off it now. So turn it on. Ömer, mute'desin. Sorry again. Could you hear me? Yes. Ladies and gentlemen, thank you. I would like to welcome you to this webinar and express my thanks to all the attendees, the organizer VIETRADE, and Mr. Lee, the Trade Counselor of Vietnam in Turkey.
Xin chào mừng và cảm ơn tất cả các quý vị đã tham dự cái diễn đàn trực tuyến ngày hôm nay, và xin cảm ơn ông Cương, tham tán thương mại của Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ cho sự kiện này. First, I will make you a short presentation about QUČC Group and Arçelik. Và trước tiên thì chúng tôi cũng xin giới thiệu các cái thông tin về tập đoàn QUİC. QUČC Holding is Turkey's leading investment holding company, and QUČC Group is Turkey's largest industrial and service group in terms of revenues, exports, and taxes paid.
Như vậy cái QUİC Holding là một trong những cái công ty đầu tư dẫn đầu của Thổ Nhĩ Kỳ, và QUİC, tập đoàn QUİC là một trong những cái tập đoàn về dịch vụ và công nghiệp lớn nhất của Thổ Nhĩ Kỳ, xét về phương diện doanh thu này, xuất khẩu này, đóng thuế này và thị phần ở cái thị trường chứng khoán của Istanbul. The group has been a driving force of the Turkish economy, with total sales that correspond 8% of Turkish GDP. Và tập đoàn cũng đã là một trong những cái tác lực thúc đẩy cái nền kinh tế của Thổ Nhĩ Kỳ với tổng doanh số khoảng 8% so với GDP của Thổ Nhĩ Kỳ. QUÍC Holding is the only Turkish company in Fortune Global 500. Và QUÍC Holding là công ty Thổ Nhĩ Kỳ duy nhất nằm trong cái 500 cái danh sách các công ty lớn thuộc cái tạp chí gọi là Fortune Global 500 đó. Over 94,000 employees worldwide, the group has 22.6 billion USD revenue. Về số lượng nhân viên là trên 94.000 nhân viên trên toàn cầu và doanh số là 22,6 tỷ đô la. QUÍC Group companies hold leading position in energy, automotive, finance, and with archaic in consumer durables industry. Các công ty thuộc tập đoàn QUÍC như vậy là nắm vững những vị trí hàng đầu về năng lượng này, về xe hơi, về tài chính và các cái sản phẩm tiêu dùng. In energy sector, largest petroleum refiner in Turkey belongs to QUÍC Group. Về năng lượng thì cái nhà máy mà tinh chế dầu lớn nhất là ở Thổ Nhĩ Kỳ là thuộc về tập đoàn QUÍC. In automotive market, has QUÍC Group the biggest market share of total automotive business. Về xe hơi thì tập đoàn QUÍC cũng chiếm thị phần là lớn nhất. Since 1955, 65 years of experience, Arçelik is a leading player in home appliance industry. Kể từ năm 1955 thì chúng tôi có 65 năm kinh nghiệm. Arçelik có 65 năm kinh nghiệm trong là cái đơn vị dẫn đầu trong các cái thiết bị gia dụng. We work, produce and innovate globally. Chúng tôi làm việc, chúng tôi sản xuất và chúng tôi đổi mới sáng tạo trên bình diện toàn cầu. Having operations in durable consumer goods industry with production, marketing and after sales services, Arçelik offers product and services around the world with its 30,000 employees, 23 different production facilities in 7 countries. Chúng tôi có các hoạt động trong các cái sản phẩm tiêu dùng, hàng tiêu dùng lâu bền đó, với các cái hoạt động về sản xuất này, marketing rồi các cái dịch vụ hậu mãi. Thì Arçelik là có cung cấp các cái sản phẩm và dịch vụ trên toàn cầu với nhân sự là 30.000 nhân viên ở trên 22 các cái cơ sở sản xuất khác nhau ở 7 cái quốc gia. Our facilities are in Turkey, Romania, Russia, China, South Africa, Pakistan, India, Bangladesh. 7 quốc gia đó gồm có Thổ Nhĩ Kỳ, có Romania, có Nga, có Trung Quốc, có Nam Phi, có Pakistan và Ấn Độ. All over the world, 12 brands serve products and services in more than 145 countries. Như vậy rồi các cái sản phẩm của chúng tôi, các cái dịch vụ mà chúng tôi cung cấp là ở trên 145 quốc gia. Arçelik is industry leader with a market share exceeding 50% in Turkish white goods, built-in appliances and air conditioner markets, and fastest growing brand with a market share of 28% in
TV market. Cái ngành Acetic là một trong những cái công ty dẫn đầu trong ngành với cái thị phần vượt trên 50% đối với các cái sản phẩm, các cái đồ dùng gia đình, các cái máy lạnh và cái thương hiệu tăng trưởng nhanh nhất với cái thị phần về TV thì là 28%. Arçelik is Europe's number 3 white goods brand in terms of total sales. Global Brand Verco là cái thương hiệu thứ 2 ở châu Phi về đồ điện gia dụng. And market leader with Arctic and Defy in Romania and South Africa. Và chúng tôi là cái đơn vị dẫn đầu thị trường với các cái sản phẩm ở Romania, ở Nam Phi. And market leader with the acquisition of Dalton's, Pakistan's leading white goods manufacturer. Và là một cái đơn vị cũng dẫn đầu thị trường bằng cách là chúng tôi mua lại công ty Dolan, là một cái công ty về đồ điện gia dụng hàng đầu của Pakistan. Global brand Beko is number 2 brand in total European white goods markets and leader in solo white goods market. Riêng cái thương hiệu toàn cầu Beko đó là đứng là thương hiệu thứ 2 ở toàn châu Âu về đồ điện gia dụng và là đơn vị dẫn đầu về riêng về cái thị trường đồ điện gia dụng không thôi. And Beko is number 1 brand in the British white goods market. Còn đối với Anh thì đó là thương hiệu số 1 về đồ điện gia dụng. In 2020, totally 7.1 million refrigerator, 4.6 million washing machine, 4.6 million oven were produced. 5 million oven were produced. Và đây là các cái thông tin liên quan đến các cái mạng lưới toàn cầu của chúng tôi, các cái sản phẩm, số lượng các cái sản phẩm mà chúng tôi sản xuất vào năm 2018 đối với từng cái mặt hàng khác nhau. Totally 23 million goods were produced. Tổng cộng là 23 triệu sản phẩm đã được sản xuất. With a sustainable development approach, Arçelik aims to develop and market products that are resource and energy efficient, technologically innovative in design and easy to use, while also fulfilling its commitment to work on solutions against future threats such as drought and global warming. Và với các cái cam kết mà chúng tôi có được đối với các về vấn đề phát triển bền vững, chúng tôi sản xuất các cái sản phẩm bảo đảm về vấn đề tiết kiệm về năng lượng trong việc áp dụng các cái công nghệ mới để bảo đảm cái vấn đề và bảo vệ môi trường và ứng dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật mới nhất. Arçelik's major goal is to produce high quality, innovative, affordable and environment friendly goods, and purchasing takes here a strategic role. Và chúng tôi mục tiêu quan trọng của Arçelik đó là sản xuất các cái sản phẩm có chất lượng cao, các cái sản phẩm mang tính sáng tạo đổi mới, các sản phẩm phù hợp với giá cả tiêu dùng và các cái sản phẩm thân thiện với môi trường. As Arçelik, we have 3 billion euro purchasing volume and we work with 1,800 different suppliers and we are sourcing from 55 different countries with 200 purchasing employees. Và đây là các cái số liệu về cái tổ chức mua hàng của chúng tôi với doanh số là 3 tỷ euro về doanh số mua hàng với trên 1.800 các nhà cung cấp
đến từ 55 các cái quốc gia khác nhau với cái số lượng nhân viên phụ trách trong các mảng mua hàng đó là 200 nhân sự. Thank you very much. Now, Arçelik Electronic Purchasing Group Manager Koray Derman will make a speech about Arçelik Electronic sector. Và bây giờ là một đồng nghiệp của tôi thì sẽ nói thêm về các cái sản phẩm về bao bì. Good afternoon, everyone. Dear Mr. Councillor, Madam Vice Director, VIETRADE, all the participants from VIETRADE, business partners, and all participants. Thank you very much. All the best greetings from Istanbul, Turkey. Kính thưa ông Cường, tham tán thương mại ở Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ, thưa bà Thủy là phó giám đốc của trung tâm hỗ trợ xuất khẩu, kính thưa tất cả các cái đại diện các doanh nghiệp của hai quốc gia Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ. Since today meeting organizing based on electronic sourcing, I would like to give some information to all of you about our electronic sourcing operation and our requirements from our business partners. Và hôm nay cái chủ đề là chúng ta nói về cái ngành điện tử, cho nên là các cái nội dung mà tôi sẽ trình bày là liên quan đến cái ngành điện tử này, cái vấn đề mua hàng, cung ứng hàng hóa như thế nào. As my colleague just mentioned, we are operating 23 different factories in 9 countries all over the world. Như vậy thì như đồng nghiệp của chúng tôi đã trình bày đó là chúng tôi hoạt động ở trên 7 các quốc gia trên toàn cầu. If you focus on the electronics, in all the home appliances and consumer electronics products that we produce, we are using a lot of different electronic components and semi-products. Và để sản xuất ra các cái mặt hàng điện tử, các cái đồ điện gia dụng sử dụng trong gia đình thì chúng tôi phải sử dụng rất là nhiều các cái cấu kiện, các cái thành phần khác nhau để làm ra các cái sản phẩm đó. I can name few of them, like we are using home appliances main control boards, inverter and motor control boards, display cards, lightning cards, and connected Wi-Fi and IoT electronic boards. Đơn cử một số các cái thành phần điện tử đó, ví dụ như các cái bo mạch này, các cái mạch kết nối chẳng hạn. Overall, for all our factories, all these boards sourcing, purchasing corresponds to over 50 million pieces of electronic boards, which corresponds to a sourcing amount almost $300 million. Như vậy thì các cái cấu kiện, các cái thành phần điện tử này là chúng tôi phải mua đến từ các nhà cung cấp với nhau, và cái doanh số cho các cái cấu kiện như thế này là khoảng $300 triệu. As my colleague also just mentioned, Arçelik is a very fast-growing company and growing on the traditional Silk Road, and yeah, okay. So growing on the traditional Silk Road, and we think local sourcing for all these factories is a very important aspect for us. Và cái việc mà tìm kiếm các cái nhà cung cấp, tìm kiếm các cái đối tác để mà làm cái nhà cung ứng cho các cái thành phần, các cái cấu kiện cho các sản phẩm điện tử này là một cái đóng một cái vai trò rất là quan trọng đối với cái hoạt động của chúng tôi, như đồng nghiệp của chúng tôi cũng đã nói. In that sense, sourcing from Vietnam is a very important topic in our agenda for the last few years. Not because only because of the import duty advantage due to Vietnam's free trade agreements, but also to diversify our supply base to different geographical locations. Và với cái tinh thần như vậy đó thì Việt Nam là một trong những cái nằm trong những cái mục tiêu mà chúng tôi muốn đa dạng hóa cái nguồn cung từ các cái sản phẩm, bởi vì Việt Nam có những cái lợi thế, có những cái lợi thế đến được từ cái việc xuất khẩu kiện, và Việt Nam cũng có những cái lợi thế đến được từ những cái hiệp định thương mại FTA đó mà Việt Nam có thể khai thác tốt. To support this, actually, a few years ago, we have
we have started to work with a Chinese investment in Vietnam. We have started our cooperation, and we have started sourcing from Vietnam through this Chinese investment. Và thực tế là cách đây vài năm thì chúng tôi cũng đã khởi sự, chúng tôi cũng đã bắt đầu kết nối với một số các doanh nghiệp Việt Nam cho cái mục tiêu đa dạng hóa cái nguồn cung ứng này. We are quite happy with this cooperation, and we hope that we can extend it to direct Vietnamese investments from that region. Và chúng tôi cũng mong muốn là Việt Nam có thể mở rộng được cái sự đầu tư đó. So I would like to give some information about some of our requirements from our potential business partners. Và bây giờ thì tôi cũng xin giới thiệu một số các cái yêu cầu về phía chúng tôi đối với các cái đối tác là nhà cung ứng mà chúng tôi mà muốn hợp tác. So as Arçelik, we are operating in a consumer business, and this is a very highly competitive business environment. So competitiveness of our business partners is a very key objective for us. Các cái sản phẩm của Arçelik là các mặt hàng về điện tử, các mặt hàng mà gắn liền với người tiêu dùng, cho nên là cái yêu cầu về các cái vấn đề về tuân thủ là một trong những cái tiêu chí mà chúng tôi mong muốn ở những nhà cung cấp. When I talk about competitiveness, we are not only focusing on the price, but as a principle, we are working on the total cost of ownership principle. Và chúng tôi không những là vấn đề về giá mà chúng tôi có những cái nguyên tắc mà chúng tôi cần phải hành xử theo những cái nguyên tắc chung đó. So all different aspects like logistics, quality, after sales support, efficiency of managing the supply chain, these are all corresponding to cost items, and we not only looking at the price of the product, but we are also taking into consideration all these different aspects. Như vậy là chúng tôi còn xem xét lại rất là nhiều các yếu tố liên quan đến cái việc quan hệ về trong việc mua hàng, cung ứng hàng hóa. Đó là các vấn đề về chất lượng sản phẩm, các vấn đề về logistics, các vấn đề về hậu mãi, rồi các vấn đề về quản trị cái chuỗi cung ứng của quý vị đó, cái năng lực cho quản trị chuỗi cung ứng của quý vị. And needless to say, we are looking our business partners to have top-notch quality, as we are operating our business in the mostly European region. European standard quality is a must for Arçelik business partners. Bởi vì chúng tôi hoạt động ở cái thị trường châu Âu, mà như quý vị biết châu Âu thì nó có những cái tiêu chuẩn nghiêm ngặt về chất lượng, cho nên là những cái đối tác kinh doanh của chúng tôi cũng kỳ vọng là có những cái yêu cầu cao về các cái chuẩn mực, những cái tiêu chuẩn về chất lượng sản phẩm. As Mr. Chancellor also mentioned in his speech, European standard levels and then our business partners familiar with those standards is an important subject for us. Như đồng nghiệp của tôi cũng đã trình bày đấy, là cái khách hàng châu Âu thì nó có những cái yêu cầu cao về những cái quy định, và các cái sản phẩm của chúng tôi cũng đã làm phục vụ cho cái thị trường châu Âu đó, cho nên cái yêu cầu về chất lượng là một trong những cái tiêu chí quan trọng của chúng tôi. And if you're talking about electronics sourcing, it's a very complex supply chain operation, as each electronic semi-product, electronic card, consists of hundreds of different components. Và đối với các cái những cái cấu kiện, những linh kiện về điện tử á, thì nó từng cái cấu kiện như vậy nó cần phải tuân thủ theo những cái chuẩn mực riêng biệt. And we are looking our potential business partners to have a very strong supply chain management systems, including a very strong ERP. Và chúng tôi cũng kỳ vọng là những cái đối tác mà tiềm năng mà chúng tôi hợp tác đó, phải có được cái hệ thống quản trị về chuỗi cung ứng tốt, đặc biệt là cái hệ thống gọi là ERP, tức là quản trị nguồn lực doanh nghiệp đó, ERP cần phải có. And we are looking for our Vietnamese partners to develop their own local subcomponent supplier base, because bringing all the subcomponents from China
will at the end make an unfeasible business. Và chúng tôi cũng mong muốn các cái đối tác là nhà cung ứng của chúng tôi đó phải phát triển được riêng cái hệ thống cung ứng riêng của họ, chứ không phải là phụ thuộc hoàn toàn vào Trung Quốc, bởi vì phụ thuộc vào một quốc gia Trung Quốc không như vậy thì nó sẽ có những cái rủi ro mà chúng tôi sẽ phải gánh chịu nếu mà làm ăn với một cái doanh nghiệp mà không có một cái hệ thống cung ứng riêng của riêng họ. As electronic sourcing in Arçelik, we are controlling all the supplier base for all these subcomponents, but we are not making consignment to our EMS partners. Và tại Arçelik của chúng tôi thì chúng tôi quản lý tất cả các cái linh kiện, các cái cấu kiện mà chúng tôi đặt hàng từ các nhà cung ứng, chứ không thông qua một cái đơn vị thứ ba EMS nào đó. So we are looking our potential partners to have very strong sourcing capabilities, and they should be able to manage very complex supply chains. Và vì vậy mà chúng tôi mong muốn tìm kiếm những cái đối tác là nhà cung ứng mà có được một cái hệ thống quản trị tốt, có một cái năng lực quản lý tốt về cái nguồn cung của họ. And we are also looking our partners to have an R&D design and testing development capabilities. Và chúng tôi cũng kỳ vọng ở những cái đối tác đó có cái năng lực về thiết kế nữa. We would like our business partners to be able to develop their own testing capability like the FCT, ICT tests. Và chúng tôi cũng mong muốn những cái đối tác đó có được cái năng lực là thử nghiệm sản phẩm của riêng mình. And for home appliances, the electronic cards that we use, they're a little bit might be a little bit different from other electronic card productions. Và đối với những cái card về những cái mạch về điện tử mà Arçelik của chúng tôi sử dụng thì nó cũng hơi khác với một số các cái đơn vị khác. Those cards need a very high level of wave soldering, and also the through hole components are a lot compared with other types of SMD manufacturing. Và nó có những cái đặc tính, những cái đặc thù riêng biệt, khác biệt so với sản phẩm của những đơn vị khác. So it's very important for our potential business partner to have a good experience in home appliances, electronic cards manufacturing. Cho nên là các cái đối tác mà chúng tôi kỳ vọng là cần phải có một cái kinh nghiệm rất là sâu, rất là chuyên sâu về các cái sản phẩm điện tử, về các cái bo mạch điện tử. And finally, as we all know, in the recent months, there is a very big shortage situation going on in the electronics industry. Và như quý vị biết là trong những tháng gần đây như vậy là có một sự thiếu hụt về các cái sản phẩm điện tử trên thị trường rất là lớn. And we're looking for our partners to have again very strong sourcing operation that can overcome the challenges that we are facing right now currently in the industry. Cho nên là chúng tôi đang tìm kiếm các cái đối tác mà có được những cái năng lực quản lý, những năng lực về vận hành rất là tốt để giúp chúng tôi có thể vượt qua những cái khó khăn mà chúng tôi đang gặp phải. Basically, these are some of the requirements that Arçelik looking for in our business partners, and we all would like to develop relationships, long-term relationship with Vietnamese suppliers. And we will be discussing further in the, I think, next session, one-to-one matchmaking sessions. So I would like to thank you all for organizing this event and giving us the chance to explain our operation. Thank you very much. Như vậy là ngoài những cái yêu cầu chung như vậy đó thì không những là về đối tác thì tôi mong muốn là chúng ta có được cái khi mà làm đối tác thì chúng tôi mong muốn một mối quan hệ dài lâu
lâu dài trong làm ăn với nhau. Và chút xíu nữa thì trong cái phần mà gặp gỡ trực tiếp một đối một thì chúng tôi sẽ nói rõ hơn những chi tiết cụ thể hơn. Và cũng xin cảm ơn ban tổ chức để tạo điều kiện và dành thời gian cho chúng tôi tham dự cái sự kiện kết nối kinh doanh này. Xin trân trọng cảm ơn ông Omer Gokuk và ông Corey Derman đã chia sẻ những thông tin rất là hữu ích. So thank you very much for your information, Mr. Coleman, Mr. Omer, for very useful information. Kính thưa quý vị, phiên hội nghị chung đến đây đã kết thúc. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với phiên giao thương 1-1. Từng doanh nghiệp Việt Nam sẽ giao thương với doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ theo lịch giao thương mà ban tổ chức đã gửi đến quý doanh nghiệp. Một lần nữa, ban tổ chức xin trân trọng cảm ơn ông Lê Phú Cường, tham tán thương mại Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ, vụ thị trường châu Á châu Phi Bộ Công Thương đã cùng phối hợp hỗ trợ Cục Xúc tiến Thương mại và Thương vụ tại Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ tổ chức hội nghị này. Chúng tôi cũng trân trọng cảm ơn các ông bà là đại diện công ty, đại diện tập đoàn Acrylic, Culture Holding đã cùng doanh nghiệp và các doanh nghiệp hai nước đã dành thời gian tham dự chương trình ngày hôm nay. Trân trọng cảm ơn.